Vì yêu em nhiều quá nên anh chẳng cần nói ra. Người thấy anh kiệm lời, người cho rằng anh dối trá. Họ yêu em bằng mắt nên họ thả lời bướm hoa. Người thương em thật lòng, chỉ chân tình em bỏ qua. Rồi em sẽ nhận ra ai đã đi cùng em tháng năm, vượt qua những thăng trầm cùng em tìm vui trong cuộc sống. Và em sẽ yêu thấu hạnh phúc là gì em biết không? Là bên người mình thương em ấm không bận tâm.